Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn nói về đề tài ông Tần Nguyễn nha. Và Nancy muốn chia sẻ về một ít tài liệu mà Nancy đã thu thập được. Thì hiện tại bây giờ đó là ông Tần Nguyễn nói là ổng xin tha. Ổng nói là bây giờ những người Việt kiều hãy bỏ qua cái vụ lùm xùm này cho ổng đi, để ổng chú tâm để làm ăn. Thì các bạn nghĩ sao? Nancy nghĩ là nếu mà một người đã làm lừa đảo người khác thì đâu có cái kết quả được tốt như vậy. Cái là quan trọng đó là nếu mà mình biết sai, mình sửa thì cái đó là rất là tốt. Tại vì ai cũng có một lúc mình làm sai, cho nên nếu mà biết hối cải, biết sai mà sửa đó thì cái đó là rất là tốt. Nhưng mà còn về cái kết quả mà nếu mà mình đã gieo những cái gì xấu thì mình nên hãy làm sao để cho hối lỗi những cái việc đó. Thí dụ giống như là nếu mà ăn cắp thì phải có cái luật là đi tù. Thì nếu mà cái tội danh mà bị lừa đảo hay chiếm đoạt tài sản của người khác thì cái luật pháp phải có cái luật pháp để trừng trị cái tội đó. Thì Nancy hy vọng là tuy là ổng đã hối cải, không biết là có hối cải hay không, nhưng mà nghe theo như những gì mà Nancy thu thập được á, thì nói là bây giờ ổng đang muốn cố gắng là những người Việt kiều đừng có bóc phốt ổng nữa, đừng có nghĩa là tha cho ổng đi. Ổng xin tha thì tha cái gì đây? Bây giờ đã làm tội rồi thì tha cái gì đây? Bây giờ mình tự mình đi, mình sắp xếp, mình hòa giải hả? Đúng vậy, ổng cũng muốn hòa giải đó, nhưng mà những cái mà ổng lấy tiền của người khác, ổng hãy đền bù lại cho người ta đi. Hãy làm những cái gì mà làm cho những người khác đừng có bị đau khổ. Thì nếu mà lừa tiền thì hãy trả tiền lại cho họ, còn nếu mà lừa tình thì hãy trả tình lại cho họ, hay là gì đó. Nói chung á là mình làm cái gì mình phải đền bù lại. Nếu mà mình đã lừa gạt người ta thì mình phải đền bù lại, chứ đâu có thể mà lên nói là bây giờ tha cho tôi đi là xong. No, cái đó không bao giờ xảy ra. Cái nữa là giống như là cái vụ kiện của ông Võ Nằm Yên đó, ngày xưa cũng tiếng tăm lừng lẫy nhưng mà bây giờ là nằm yên luôn. Cho nên thì ông Tần này cũng vậy. Nếu mà biết hối cải thì tốt, nhưng mà hãy ra tự thú đi, rồi hãy làm gì đó để cho mình hối cải, để mình sám hối. Thì khi mà mình sám hối đủ thì mọi người sẽ buông tha. Còn nếu mà khi mà mình đã còn tội danh thì đi đâu cũng là tội danh hết. Cho nên nếu mà ông muốn làm ăn lại từ đầu, ông muốn làm đi dạy lớp lại hoặc gì đó, thì bây giờ nghĩ là có bao nhiêu người sẽ tin tưởng ông. Ở bên Việt Nam thì tôi không nói, tại vì bên Việt Nam là tôi không có rành. Nhưng mà ở bên Mỹ này á, nếu mà ông muốn những người Việt kiều chúng tôi, hoặc là những người mà muốn làm ăn lâu dài với ông á, mà tin tưởng ông á, thì ông phải làm sao để cho họ có niềm tin nha, chứ đừng có đi lừa gạt người khác nữa. Rất là bận rộn, nhưng mà Nancy sẽ cố gắng để tranh thủ thời gian và làm video clip cho các bạn, và nói lên những gì để cảnh báo cho mọi người. Nếu mà tuy là Nancy rất là cậu bé họng, nhưng mà Nancy cũng muốn nói lên một cái gì đó để giúp cho cộng đồng. Một người biết cũng là biết, cho nên Nancy không cần biết là bao nhiêu người sẽ biết, mà nếu mà nhiều người càng biết về cái vụ lùm xùm lừa đảo này, lùa gà của ông Tần Nguyễn, thì xin nếu mà các bạn đồng cảm và các bạn ủng hộ Nancy thì hãy chia sẻ cái video clip của Nancy nha. Xin giới thiệu với các bạn, đây là ông Tần Nguyễn, một chuyên gia lừa đảo và lùa gà. Nancy không biết ông Tần này giàu bao nhiêu và tự do tài chính bao nhiêu, nhưng mà nếu mà muốn làm thầy của thiên hạ thì ông nên cẩn thận cái lời nói của mình. Ông lên trên mạng nói là xin tha, xin cộng đồng mạng tha, nhưng mà ông giống như là đang chế nhiễu người khác vậy đó. Sau đây xin mời các bạn hãy xem video clip của Minh Ohio chia sẻ về ông Tần này nha. Các bạn nên nhớ là không phải là cứ qua Mỹ là các bạn chửi người ta phản động, đâu phải. Rồi đâu có phải là livestream hay là Facebook, YouTuber ở trong nước Mỹ là các bạn chửi người ta phản động. Đâu có đâu nha, đâu phải ai cũng vậy. Mình là lúc nào mình cũng phản biện cá nhân. Thằng nào nói sai mà chẳng hạn như là hồi xưa giờ ông làm các clip bao nhiêu năm nay, mình không bao giờ mình đụng tới đâu. Mình mới tới đây thôi. Tại vì hồi xưa
dân suốt tháng ngày, chứ không rảnh háng lên trên mạng dùng lời dụ dỗ kẻ thơ ngây. Tần sang nước Mỹ muôn người thấy, du lịch Ba Hoa chuyện đó đây. Tưởng rằng chuyến này về tâm đắc, chắc chắn két sắt sẽ thêm đầy. Ái phong cho chức lên làm thầy, tự chiêu tự dạy tự tung bay. Cho rằng thiên hạ dưới một bậc, chỉ cần lùa tí hốt cả bầy, đúng không? Nhưng xui cho Tần, mình nhìn thấy lòng mình ngay thẳng chẳng sợ thầy. Lên phây vạch trần mọi gian ý, Tần biết nhưng miệng vẫn trên mây. Đạo lý gì? Đạo lý mấy ai nói bằng thầy, nhưng mình nghe không lọt màng nhĩ. Đành mang video thời cũ kỹ, mở mang trí óc kẻ ngu si. Đâu? Nếu Tần làm ăn ở xứ Mỹ, phải tìm hiểu kỹ ngay hôm nay. Kế hoạch trong tay còn ở đó. Mong mang mộng đổi gió khắp địa cầu. Cái câu này mới hay này nha. Dân ta thời nay luôn cầu bầu, cuộc sống ấm no lòng không xấu, đất nước vững mạnh sánh năm châu. Tần biết chớ để làm dân sầu. Thơ mình sáng tác mà mình đọc còn lúng củng đó mấy chị nha. Tại vì livestream mấy chị, mình mà làm clip thì nó sẽ smooth hơn, đúng không? Tần biết chớ để làm dân sầu. Trời ơi là trời nhá. Cho dù là các bạn ghét mình, các bạn yêu thương, hay là các bạn có gì đó các bạn đánh giá mình mọi góc độ, các bạn có nhắn tin chửi mình thì mình lúc nào mình cũng cảm ơn mấy bạn nha. Tôn trọng khán giả, ok? Mình làm social media, mình là một người trên mạng xã hội, mình phải chấp nhận các gạch đá bay vào. Quan trọng là mình phải né ra đòn để mà né thôi nha, né thôi đó. Quan trọng là mình phải có cái gọi là phương thức để ứng xử. Còn mà lên trên mạng mà ăn rồi lừa gạt dân, lừa đảo giống như anh Tần Nguyễn thì ông trời ông có mắt hết á. Nhiều người comment tại sao sinh ra Tần này mà còn đụng tới Minh. Ở Việt Nam thì đụng cái gì Lý, còn qua Mỹ thì đụng tới Minh Ohio, đúng không? Nói chung là cái gì cũng là móng gì quả quýt dày có móng tay nhọn hả, đúng không? Quả quýt dày có móng tay nhọn. Cao nhân tắc hữu, cao nhân trị, cái gì mà tính thôi, đúng không? Thế nào cũng có người khắc chế. Cứ làm ăn bình thường đi là chẳng ai đụng tới mình. Mà làm ăn không đàng hoàng, làm ăn bị người ta bóc phốt là thế nào cũng tới thời nhân quả nó nhãn tiền lắm. Không có đụng, không có chừa ai mấy chị, đúng không? Không có chừa ai đó. Cứ làm ăn lên trên mạng nổi tiếng được chút xíu. Bây giờ lên trên mạng là nói chuyện đạo lý chút xíu, dân người ta nghe người ta sướng lỗ tai, sướng cái lỗ tai. Xong bắt đầu rồi cuối cùng người ta follow, người ta thần tượng, cuối cùng đi dụ luôn học trò của mình luôn nha. Bán đất, ông thừa biết miếng đất là miếng đất dính quy hoạch, mà ông người ta bán cho miếng đất là các bạn đất nông mà bán là 1 tỷ mà chia mét bán, các bạn thấy người ta ác cỡ nào. Mày mua một lần một xào đất, 1 hectare đất là đất nông nghiệp, đất trồng cây lâu năm là đất nông nghiệp gì nữa. Mày phân lô ra mày bán theo mét, ai chơi lại mày, đúng không? Mày mua có 900.000 một mét vuông, mày bán người ta 10 triệu, 14 triệu một mét vuông, ai chơi lại? Lên trên mạng nổi tiếng mà ăn trên đầu tiền xương máu của dân là cái đó là có tạo nghiệp rồi. Mình nổi tiếng, mình phải truyền đạt, mình phải nói cái gì cho nó dân cho mình được gọi là mở mang kiến thức. Mình không giúp bằng tiền, bằng của được thì mình giúp bằng cái miệng. Nhiều anh chị em nói là tại sao Minh lên trên mạng nó nói cái miệng giống như cái miệng đàn bà. Tự nhiên mà mấy chị em tự chửi mình luôn. Mà Minh làm livestream giờ tôi không nói thì khán giả tôi lấy cái gì mà nghe. Rồi đặc biệt mà livestream mà tôi livestream tôi phải nói liên tục chứ. Nói liên tục rồi mới lôi cuốn người nghe được. Bây giờ lên trên mạng bây giờ tôi với bạn ngồi nhìn nhau vậy hả? Sao được? Mình nhắc đi nhắc lại là Minh không giúp được về tiền bạc của vật chất, thì Minh sẽ giúp bằng cái tiếng nói của mình. Không biết là những cái tiếng nói của mình trong những cái clip kia nó được vang xa tới đâu là do khán giả chứ không phải do mình. Mình làm hết sức của mình thôi. Còn mà cảnh báo những cái người khác né anh Tần Nguyễn, né những người mù lừa đảo là mình cứ làm những việc của mình thôi. Còn những người khác người ta ủng hộ thì người ta chia sẻ. Người ta không thích mình thì một ngày nào đó người ta sẽ thích mình. Ngoài ra Nancy thấy là bài chia sẻ của bạn Dan Foolish này cũng rất là hay. Xin mời các bạn tham khảo nha. Thực sự là cái việc ăn chơi của tôi nó không có làm mất nhiều tiền lắm bằng cái việc là tôi đầu tư, tôi không có nhìn người. Mình đầu tư kinh doanh, mình hợp tác, mình cứ ào ào thôi, mình nghĩ kiếm tiền nó dễ. Cứ ai nói là nghe nè, nghe
ngày xưa bị một cái rất là tin người. Tôi đã nói các bạn rất là nhiều lần này, trong cuộc đời này các bạn cần có một cái khả năng, đó là khả năng thẩm định các bạn nhé. Là bạn phải biết cái người đối diện là ai, người ta nói có đáng tin hay không, và cảm nhận mà họ. Ví dụ như tôi nói các bạn không biết tôi là ai thì các bạn có thể coi những thứ tôi làm, những thứ chia sẻ. Hoặc bạn muốn học ai đó, học một thầy nào đó hay là ai đó, hãy coi thử background của họ, hãy bỏ tiền ra. Bạn muốn mua một lô đất phải thẩm định là lô đất nó có an toàn hay không, có chắc định. Bạn muốn mở một ngành nghề, một doanh nghiệp, bạn phải có tầm nhìn, bạn phải thẩm định xem cái ngành nó có ra hồn như mình hay không, có phù hợp hay không. Hầu như tất cả chúng ta, và hầu như người trẻ, thậm chí những người không còn trẻ nữa, lớn tuổi, chúng ta vẫn cứ ào ào. Và chúng ta làm việc một thứ là gì? Niềm tin các bạn. Tôi tin anh, em tin chị, chúng ta tin nhau, không giấy tờ, không số má, không quan sát, không gì hết. Cho tới khi bị lừa chúng ta đi chửi họ. Các bạn phải hiểu cuộc đời thế này, không ai là người tham lam cho tới khi bạn cho họ lấy, đúng không? Ngẫm xem đúng không? Quan điểm rõ ràng các bạn. Cho nên chúng ta phải biết câu chuyện là gì, coi cho nó kỹ vào, nghiên cứu cho kỹ vào. Hầu như tất cả chúng ta bị lừa vì một thứ thôi, không thẩm định và quá tin người các bạn. Bây giờ các bạn ra kia bạn thấy một người lái xe may bách chưa chắc họ đã có may bách thật sự đâu. Các bạn phải hiểu thế này nè, tất cả những gì bạn thấy á, là do người ta muốn bạn thấy thôi. Cho nên bản thân bạn phải thẩm định lại. Tôi không nói những người kia là xấu gì hết, nhưng mà vấn đề là nói để chúng ta có cái tư duy để thẩm định lại. Thấy chưa mà? Nhiều khi họ vẫn tốt hoặc nhiều khi họ không tốt mà nó không phù hợp với bạn. Vấn đề cuộc sống này nó không phải là đúng hay sai hay là trung thực hay lương thiện gì hết, vấn đề là phù hợp hay không phù hợp thôi. Chúng ta cứ thấy không phù hợp, chúng ta cứ đâm đầu vào, chúng ta mất tiền, chúng ta là cái đó là do lỗi chúng ta các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi cái video clip của Nancy, và hy vọng là các bạn hãy chia sẻ để ủng hộ Nancy nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé và cho Nancy một like. Xin cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.